thống mương luôn. Mát biết lúc cái hàng luôn. Cái quạt cũng lên luôn. Mũi mạnh vô. Rồi buông dĩ luôn. Quýnh cái cây lên quá dữ. Phải kéo lên trước thằng A. Dẫn đầu luôn. Quá dẫn luôn. Trên phải cắt lên thằng A. Luôn nhẫn đầu rồi. Nhẫn đuôi luôn. Đợi ba nghe xuống dốc rồi nha. Lọt xuống mé mương luôn mấy bạn ơi. Chơi nguyên con xuống mương luôn rồi. Nguyên con xuống mương luôn rồi. Vừa xuống nguyên con phóng xuống mương luôn. Ngang cái mã là chịu không nổi rồi mấy bạn ơi. Phóng mương luôn. Kéo chạy vô khu chợ rồi. Một đầu kéo đầu ra mới được, hên quá. Một đầu kéo đầu ra mới được, hên quá lên rồi. Quyết lúc cái hàm luôn. Kéo quạt cũng lên luôn. Quá trình nước luôn rồi. Càng ngày càng sâu tim luôn mà. Mệt bịt nước rồi. Mệt trời chuối cái đầu xuống rồi. Mệt biết luôn.
xuống một bên hả? Được lắm, nghiêng luôn rồi, nghiêng qua bên mía rồi, bắt đầu kéo mạnh tới, nghiêng dữ luôn rồi, chập xuống đường hương. Nãy lúng tới chỗ bà lúc luôn, tới 70 luôn, hết biết nước luôn rồi. Đường tới chỗ ghế cho nãy lúng nữa, quá chừng nhựa luôn mà chạy tới lui lại không hả. Kéo lên luôn nữa, tới lui gì hết nổi nữa rồi. Hết đi, tốc độ nước nào chạy không thích không cũng thấm nước mà hết ra luôn, chạy xuống cái cách nào quá khổ. Nghiêng máy qua bên nữa rồi, ngóc chết vô tiếp tục, hết việc nước luôn rồi, tắm luôn rồi. Đời ba nè, dữ dằn luôn, mạnh quá trần rồi. Nhẫm đuôi luôn rồi, ngon. Đời ba tiếp tục nè nha, quá chừng lúc nước luôn rồi, nước không rồi, được lắm lúng luôn rồi, hết tiếng nước rồi. Nữ vàng nước lúc luôn, lúc lúa luôn rồi, quậy ổ luôn rồi, lúc lúa luôn, đường qua không nổi luôn rồi, qua chưa luôn rồi, ngon lành rồi. Rồi ba tiếp tục nước không rồi nha, hết bị nước rồi, hết bị lũng luôn. Được đầu kéo đầu ra mới được, hên quá lên rồi. Hên nhờ ở trên đất cứng, ở trên đất mềm kéo không nổi rồi. Rồi đời ba nữa nè nghe, tự chạy luôn nè. Ngon lành rồi, vứt chút lỗ hết viết luôn rồi, quá trời sâu luôn, lui xuống phà luôn. Nhõng bánh đuôi luôn nè nghe, ơi dữ dằn không.
mỏng hàm luôn. Tuột dốc quá chừng cái chẹt nó sẵn rồi. Quá nhẫn bánh rồi. Ô bên đuôi luôn, lệch bên rồi, qua mấy kia không, quá khẩm luôn rồi, cái thằng nóng luôn rồi. Rồi ngon lành. Rồi đầy ba luôn. Rút mạnh ra luôn, quá dữ rồi. Đầy ba hết lóc luôn.